Người dân hào hứng trải nghiệm mô hình xã hội thanh toán không tiền mặt. Đến thời điểm này, công tác chuẩn bị cho ngày hội không tiền mặt 2024 cơ bản đã được hoàn tất. Các gian hàng nhộn nhịp sáng đèn, thu hút nhiều khách qua đường biểu hiếu kỳ dừng chân tò mò muốn trải nghiệm. Cadet Town, lễ hội không tiền mặt 2024 là chương trình thường niên do báo Tuổi Trẻ phối hợp cùng Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh và các đơn vị liên quan tổ chức. Lễ hội không tiền mặt với chủ đề thúc đẩy phát triển giao dịch không tiền mặt an toàn sẽ chính thức khai mạc vào ngày mai tại phố đi bộ Nguyễn Huệ. Là nhân viên văn phòng tại quận 1, chị Trần Thúy Trang cho hay thanh toán không tiền mặt chiếm tới 70-80% cuộc sống thường ngày của chị. Sau một lễ hội không sử dụng tiền mặt, với chị nghe vẫn có vẻ lạ tai. Biết đến lễ hội khi đọc tin tức trên báo chí, chị Trang cho hay nhất định sẽ rủ bạn bè tham gia lễ hội sau khi khai mạc. Tôi làm việc ở quận 1, thường cùng đồng nghiệp ăn trưa ở các quán xung quanh Cao Ốc, Sài Gòn Center. Dịp này tôi dự định sẽ rủ mọi người qua lễ hội đổi gió, trải nghiệm không khí sôi động của ngày hội. Tương tự, anh Trần Trung, nhân viên văn phòng tại quận 1 cho biết, ngay khi dừng xe mua ly cà phê muối tại quán ruột yêu thích trên đường Nguyễn Huệ, anh bị cuốn hút bởi cái tên lễ hội không tiền mặt. Easy Boy, the preparation for the 2024 Scarlet Festival has basically been the complete the puzzling puzzle O'Reilly list, extracting many courier possibly to stop courier to the exhibition. Scarlet Town Scarlet Festival 2024 is the annual program organized by Tuổi Trẻ New People in the collaboration with the development of the industry and trade of Ho Chi Minh City and the related unit. Scarlet Festival 2024 Prism promoting the development of safe Scarlet transaction with the officially Urban Tomorrow and Nguyễn Huệ Working Street